Mô hình chi tiết (PAT) là các khối cơ sở xây dựng nên mô hình trong SolidWorks. Các mô hình lắp ráp (Assembly) và bản vẽ 2D (2D Drawing) sẽ được tạo từ mô hình chi tiết. Phần này giới thiệu các công cụ thông dụng để tạo mô hình chi tiết trong SolidWorks. Để tạo mô hình bồn rửa này, cần sử dụng một số công cụ thông dụng của SolidWorks, bao gồm quét vuông góc biên dạng (Extrude), quét theo đường dẫn (Sweep), tạo vỏ (Shell) và bo góc (Fillet). Cách tiếp cận thiết kế như hình trên. Để tạo đặc tính, feature đầu tiên, phải tạo một phác thảo sketch. Trong ví dụ này, phác thảo là một hình chữ nhật có kích thước 600mm x 580mm. Phác thảo được khởi tạo tại vị trí góc tọa độ Origin. Nếu khởi tạo phác thảo tại góc tọa độ, vị trí của phác thảo đã được xác định. Khi thêm kích thước và các ràng buộc, phác thảo sẽ được xác định đầy đủ, fully defined. Sử dụng công cụ quét vuông góc biên dạng Extrude để tạo đặc tính 3D đầu tiên. Để tạo đặc tính thứ hai, trước tiên tạo phác thảo bằng công cụ Convert Entities. Công cụ Convert Entities cho phép tạo phác thảo bằng cách chiếu các cạnh của mô hình lên mặt phẳng phác thảo. Sử dụng công cụ Extrude để tạo các cạnh của bồn rửa. Bước tiếp theo là tạo đặc tính bằng công cụ Cut Extrude. Để tạo đặc tính bằng công cụ Cut Extrude, cần tạo một phác thảo trước. Trong ví dụ này, công cụ vẽ Ellipse được sử dụng để tạo phác thảo. Công cụ Cut Extrude tương tự như công cụ Extrude nhưng sẽ cắt đi vật liệu từ mô hình thay vì thêm vào. Bước tiếp theo là tạo bồn rửa bằng công cụ vuốt theo biên dạng lớp. Công cụ lớp tạo một đặc tính bằng cách tạo các chuyển tiếp giữa hai hoặc nhiều biên dạng phác thảo.
Để tạo một đặc tính bằng công cụ lớp, các biên dạng phác thảo phải nằm trên các mặt phẳng khác nhau. Trước hết, tạo một phác thảo hình elip ở mặt dưới của bồn rửa bằng công cụ Convert Entity. Sau đó, tạo một mặt phẳng mới bằng công cụ Reference Geometry. Tạo một phác thảo hình tròn trên mặt phẳng vừa tạo. Bây giờ, đã có hai biên dạng phác thảo, sử dụng công cụ lớp để kết nối chúng với nhau. Công cụ lớp tạo đặc tính dạng khối, cần cắt đi vật liệu bên trong để tạo bồn rửa. Sử dụng công cụ Cell để làm rỗng và cắt đi mặt trên của bồn rửa. Chọn mặt cần cắt đi và thiết lập chiều dày cho các mặt còn lại. Để hoàn thiện mô hình, bỏ góc các cạnh bằng công cụ Fillet.